Gần Tết rồi, ngại gì mà không sao giá để anh em có thể là mua ngay dòng sản phẩm này dọn nhà nha. Thì con này sẽ là một cái con mà em đã test khá là nhiều rồi, dòng sản phẩm dắt rùa ARC 200F. Mini nhỏ gọn thôi nhưng mà cực kỳ sử dụng ok. Hàng được chuyên 2 ly 5 và 3 ly 2 cho anh em luôn nha. Và em này á là nếu mà anh em muốn xem cái ruột á thì em cũng đã gỡ luôn rồi. Còn nếu mà muốn comment lại em khui lại cho anh em xem luôn. Và giá hiện tại thì quá là rẻ luôn cho anh em đây. Khuyến mãi vẫn còn chỉ có 990. Và đặc biệt trong TikTok thì anh em biết rồi, nó sẽ có những cái voucher gọi là những cái lúc mà giảm sạch sàn, nên là anh em đừng ngại bấm vào giỏ hàng xem nha.